Thật là cảm ơn vì đó là beautiful day. Nhiều đẹp đẹp quá cơ, ta cùng nhau on stage. Lâu đã nhiều tâm sự chưa nói ra, cơ hội mà ta đã bỏ qua. Luyện tập như là suốt xa, rồi một ngày ta là rap star. Xách ba lô lên đi tìm nơi nào ta thấy bình yên. Ta muốn tự do chứ không phải sống trong gồng xiềng.